Chào mừng tất cả các anh chị và các bạn đã quay trở lại với video tiếp theo của mình. Thì trong video tiếp theo của mình ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng với nhau đi qua những cái cấu hình cơ bản của Firewall FortiGate. Chúng ta còn hay gọi đó là thiết bị tường lửa. Thì nó được thiết kế với cái mục đích là bảo vệ cái hệ thống mạng máy tính của chúng ta thoát khỏi những cái cuộc tấn công, những cái mối đe dọa và những cái nguy hiểm tiềm tàng từ bên ngoài môi trường internet. Thì nó có nhiều cái tính năng nổi bật. Thì thứ nhất đó chính là firewall, thứ hai là IPS, tích hợp những cái hệ thống IPS, IDS và VPN rồi antivirus. Thì nó giúp cho chúng ta có thể quản lý chặt chẽ hơn được traffic cũng như là những cái ứng dụng người dùng. Từ đó thì giúp cho cái hệ thống mạng của chúng ta nó được đảm bảo an toàn hơn. Thì mình có một cái bài lab ở đây, thì chúng ta sẽ cùng với nhau tiến hành cấu hình cơ bản để hệ thống mạng này có thể đi được internet với Firewall FortiGate. Ở đây mình có một client MGMT thì để mình console vào thiết bị và truy cập vào giao diện web. Đây là một line internet từ VNPT, thì một 4 của mình sẽ là một one. Bây giờ mình sẽ bắt đầu nha. Mình sẽ console vào thiết bị để lấy IP, và từ khi mình có IP thì mình có thể truy cập được vào giao diện web của Firewall. Thì default login sẽ là admin, không pass. Password mới mình sẽ đặt là admin. Rồi, bây giờ mình sẽ lấy IP từ cái bột MGMT của mình, đó là bột đang connect với bột 1 của Firewall. Mình sẽ sử dụng AKS System Interface Physical. Rồi hiện tại cái bột MGMT của mình đang là 1.6. Rồi mình sẽ mình sẽ config để mà có thể login được vào giao diện web. Thì hiện tại các bạn có IP nhưng mà các bạn chưa thể truy cập được vào giao diện web thì mình sẽ có hình thêm System Interface, Edit bột 1, rồi Set Allow, Rồi, sau khi các bạn cấu hình những cái lệnh này rồi thì các bạn mới có thể truy cập được vào giao diện web bằng HTTPS và HTTP nha. Mình cũng có thể bin hoặc là SSH. Rồi, sẽ để lại đây. Rồi bây giờ mình sẽ truy cập vào giao diện web với IP là 1.6. Đây, admin, và bắt buộc khi nãy mình đặt chính là admin. Rồi, vậy là mình đã truy cập được thành công vào giao diện web rồi. Thì từ bài lab này bây giờ mình sẽ bắt đầu đi cấu hình. Thì ở đây mình có VLAN 10 và VLAN 20. Đây là SQL Suite. Thì bây giờ mình sẽ tạo trên này hai VLAN là VLAN 10 và VLAN 20. Rồi từ đó sẽ cấu hình tiếp theo. Bây giờ để cấu hình VLAN thì mình sẽ vào interface. Bột đang nối xuống với bột VLAN đó chính là bột 2, thì mình sẽ tạo hai VLAN trên bột 2. Đây, mình sẽ bắt đầu tạo interface. Làm tạo VLAN 10. Alias là VLAN 10. Này là cái tên thôi nhé các bạn. Interface mình sẽ chọn đó chính là 12. VLAN ở đây của mình là 10. Ru của mình sẽ là VLAN và IP mình đặt sẽ là 6.10.1.24. Rồi các bạn sẽ tích vào đây luôn tích vào để tạo cái address này luôn tí nữa mình khỏi phải tạo. Rồi cái này mình sẽ cho ping mình tạo luôn DHCP để cấp phát cho hai cái PC phía dưới nha. Mình sẽ cấp phát từ 10.2 đến 10.254. Rồi mình sẽ ok. Vậy là mình đã tạo thành công VLAN 10. Tiếp theo mình sẽ tạo VLAN 20. Mình cũng sẽ tạo tương tự với như VLAN 10. Interface mình sẽ chọn 12. VLAN 20. IP thì mình 6.20.1.24. Mình vẫn tạo cái address này luôn nha. Rồi mình sẽ bật pin. DHCP mình sẽ cấp phát từ 20.2 đến 20.254. Rồi mình chọn ok. Rồi bước đầu tiên là mình đã tạo được thành công hai VLAN 10 và VLAN 20 trên firewall.
Rồi tiếp theo mình sẽ có hình switch để xem thử là cái DHCP của mình vừa mới tạo có cấp phát được xuống cho hai PC này hay không ạ. Mình sẽ vào switch, đây là Cisco switch ha. Thì trên Cisco switch mình cũng sẽ tạo hai VLAN và đường link nối giữa Cisco switch và firewall FortiGate mình sẽ có hình trưng, một cho VLAN này và một VLAN này mình sẽ có hình là một access. Rồi mình sẽ tạo hai VLAN trước là VLAN 10 và VLAN 20. Rồi mình sẽ ship ra. Tiếp theo là cái link A060 này á, mình sẽ có hình trưng. Trưng and card luôn. Rồi mình đã có hình xong link trưng và link A061 mình sẽ có access VLAN 10. Rồi ta phải A062 thì mình sẽ có hình access VLAN 20. Rồi sau khi hoàn thành xong thì sẽ xuống VLAN brick để kiểm tra. Đây VLAN 10 của mình sẽ là interface A061 và VLAN 20 sẽ là interface A062. Rồi tiếp theo là mình sẽ kiểm tra link trưng. Rồi các bạn đã thấy là link A060 của mình đã trưng mất on. Rồi vậy là mình đã có hình xong trên switch. Mình lưu lại. Rồi bây giờ mình sẽ nhận DHCP để coi là mình có đã nhận được IP hay chưa ha. Rồi mình có thể nhận được IP đó là 10.2. Ok mình có thể biên được lên tới VLAN 10 trên FortiGate rồi. Đây mình sẽ nhận của máy này. Ok và là DHCP của VLAN 10 và VLAN 20 đã hoạt động. Rồi giờ tiếp theo rồi để đi được ra môi trường internet thì bây giờ mình sẽ cần phải có một WAN. Thì một WAN hiện tại của mình đang kết nối đây là một số 4. Vậy thì mình sẽ vào một số 4 để mà mình có hình tiếp. Mình sẽ chọn nó là WAN đây. Ru sẽ là ru WAN. Thì ở bên ngoài thực tế thì cái một WAN này người ta sẽ có hình BBPOE nhưng mà trong cái lab này của mình thì không có cái chức năng đó nên mình sẽ cho nhận DHCP nha. Rồi mình sẽ bật pin. Ok ok mình sẽ đợi một lát để cho cái interface one này của mình á, nó nhận được IP rồi từ đó mình sẽ có hình tiếp. Sẽ reload lại. Rồi một one của mình đã nhận IP là 1.8 và mình có hai VLAN đó là VLAN 10 và VLAN 20. Thì bây giờ để đưa được internet thì chúng ta phải có hình policy. Thì policy nó sẽ nằm ở một policy and object và firewall policy. Đây là policy mặc định nó sẽ deny hết tất cả. Thì bây giờ muốn cho VLAN 10 và VLAN 20 của mình đi được internet thì mình sẽ tạo hai policy để cho phép hai VLAN này đi ra ngoài. Rồi, giờ mình sẽ đặt là VLAN 10 incoming. Incoming thì các bạn sẽ chọn đó là interface của VLAN 10. Outgoing thì sẽ chọn đó là một one. Rồi source thì các bạn sẽ chọn source đó là VLAN 10 address ha. Nó sẽ gồm là SIG24 10.0 SIG24 và destination thì các bạn chọn on. Service các bạn cũng chọn on. Và đặc biệt ở đây các bạn phải chọn NAT nha, các bạn không chọn NAT thì nó sẽ không đi được nha. Rồi mình chọn ok.
Rồi, mình đã tạo một policy và mình tạo policy tiếp theo cho VLAN 20. Incoming thì các bạn sẽ chọn đó là interface VLAN 20. Outgoing thì các bạn chọn one. Source các bạn sẽ chọn 20 address. Extension on. Service on. Rồi các bạn chọn accept và NAT. Rồi, các bạn nhấn OK. Rồi, chúng ta đã có hai policy và một cái tiếp theo mình cần đó nữa chính là static root. Và các bạn sẽ tạo cho mình một cái default root ha, với destination là 060 và interface gateway thì các bạn sẽ chọn là 14. Rồi các bạn chọn dynamic và nhấn OK. Rồi vậy thì chúng ta đã tạo xong default root. Rồi OK, chúng ta sẽ tiến hành kiểm tra. PC VLAN 10 IP. OK, vậy thì các bạn đã thấy là VLAN 10 đã truy cập internet thành công và chúng ta sẽ test với VLAN 20. Rồi, và VLAN 20 cũng đã đi internet thành công ha. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ thử là kết nối đi internet của chúng ta đã thành công và bây giờ là kiểm tra kết nối local. Thì hiện tại mình đang mở hai tab, sorry các bạn. Thì hiện tại VLAN 10 của mình sẽ biên qua VLAN 20 thì sẽ không được cho các bạn, tại vì chúng ta chưa mở policy để cho hai VLAN này thấy nhau. Thì bây giờ chúng ta sẽ vào để mà mở thêm một cái policy này nữa, thì chúng ta sẽ vào policy. Rồi chúng ta sẽ chọn new, chúng ta sẽ allow VLAN 10 20 nha. Rồi incoming thì các bạn sẽ chọn là 10, outgoing thì các bạn chọn 20, source thì các bạn sẽ chọn 10, date là 20, service các bạn chọn on. Ở đây các bạn sẽ accept nhưng mà các bạn tắt NAT nha, bởi vì local thì chúng ta sẽ không cần NAT, nhưng mà chúng ta chỉ cần policy và routing thôi. Rồi chúng ta nhấn OK. Rồi hiện tại thì chúng ta đang tạo policy cho VLAN 10 thông qua VLAN 20 là pin thấy VLAN 20, nhưng bây giờ chỉ là một chiều thôi. Chúng ta muốn cho VLAN 20 thấy được VLAN 10 thì chúng ta phải làm thêm một policy theo chiều ngược lại. Thì để mà làm nhanh thì các bạn chọn policy này, nhấn clone. Đây, nó sẽ tạo ra một cái policy đây cho chúng ta và nó sẽ disable nha. Rồi bây giờ mình sẽ chọn vô đi chỉnh sửa. Thì cái name mình sẽ gõ lại là allow VLAN 20. Rồi incoming và outgoing nó tự đổi cho mình, source add nó cũng đã tự đổi rồi, mình chỉ cần đặt lại tên và chọn accept và enable cái policy này lên và chọn OK. Rồi bây giờ mình đã có hai cái policy để mà allow hai cái VLAN. Mình sẽ kéo bên này VLAN 10, VLAN 20 allow. Rồi OK, thứ tự policy của mình như thế này là OK nha. Cái nào đi internet thì mình sẽ để lên trên, và cái nào càng filter chặt chẽ phía trong local thì mình để xuống dưới nha. OK. Rồi bây giờ mình sẽ đi kiểm tra vào hai cái PC. Mình sẽ vào lại cái PC này, mình sẽ test lại. Rồi bây giờ sau khi mở policy thì các bạn thấy đã ping qua VLAN 20 được ha. Rồi mình sẽ kiểm tra PC của VLAN 20. Số IP. Rồi các bạn thấy thì VLAN 20 cũng đã ping sang VLAN 10 thành công. Thì hai VLAN của mình ping thông lẫn nhau, thông local và thông ra ngoài internet. Vậy là mình đã hướng dẫn xong những cái cấu hình cơ bản để mà một hệ thống mạng có thể truy cập được internet với Firewall FortiGate. Thì cảm ơn tất cả các bạn đã xem đến cuối video và chúc tất cả các bạn làm lab vui vẻ. Mình cảm ơn tất cả các bạn.